Có thể bạn chưa biết, đây là bộ phim kinh dị sinh tồn hay nhất, vừa được ra mắt cuối năm 2023 trên nền tảng Netflix. Sẽ ra sao khi con người gặp phải những thảm họa không rõ nguồn gốc? Xung quanh xuất hiện những thi thể không còn nguyên vẹn, thậm chí những vụ tai nạn liên tiếp xảy ra trước mặt. Liệu bạn sẽ làm gì trong tình huống đó? Không nói nhiều nữa, hãy bắt đầu xem phim ngay thôi nào. Câu chuyện bắt đầu tại một gia đình gồm 4 người. Sáng hôm đó, bà mẹ Amanda nổi hứng đi du lịch. Đã tự ý xin công ty nghỉ phép vài ngày, rồi đặt một căn hộ sang trọng ngoài bờ biển để nghỉ dưỡng cùng gia đình. Cô ta còn thu dọn sẵn hành lý mà không cần hỏi ý kiến ông chồng. Anh ta là Clay, sau đó đã đưa vợ và 2 đứa con lên xe, hướng thẳng về phía căn biệt thự. Nơi này nằm tách biệt với thế giới bên ngoài. Không gian xung quanh vô cùng thoáng đãng và yên tĩnh. 2 đứa con là Archie và Rose vui vẻ tắm hồ bơi bên ngoài. Amanda cảm thấy rất hài lòng với căn hộ này. Sau khi đã sắp xếp hành lý ổn định, cả gia đình ra bãi biển gần nhà để tắm. Đứa con gái Rose nhìn thấy một chiếc tàu ở đằng xa. Ban đầu nó trông rất bình thường. Tuy nhiên một lát sau khi cả nhà đang ăn trưa, Rose nhìn thấy con tàu lúc nãy đã ở gần hơn. Clay cho rằng có thể có bến tàu gần đây. Bọn họ không suy nghĩ nhiều. Thế nhưng Rose vẫn tiếp tục hướng mắt về phía con tàu. Nó càng lúc càng đến gần bãi biển. Nhận thấy có điều không ổn, Amanda vội đưa cả nhà bỏ chạy. Con tàu sau đó tông thẳng vào bãi biển, khiến nhiều người hoảng hốt chạy tán loạn. Phía bãi biển thông báo con tàu bị mất lái, do có trục trặc ở phần điều khiển. Cả gia đình đành quay về nhà. Amanda định lên mạng tìm kiếm thông tin về vụ tai nạn lúc nãy, thế nhưng lại không bắt được sóng wifi. TV cũng không dò được bất kỳ kênh nào. Lúc này bên ngoài sân nhà xuất hiện vài con hươu. Điều này khiến hai vợ chồng ngạc nhiên, do loài vật này thường chỉ ở trong rừng. Tối hôm đó, sau khi 2 đứa con đã đi ngủ, Amanda cùng Clay ngồi chơi xếp hình dưới bếp. Trong lúc đang vui vẻ bỗng bên ngoài có tiếng động. Bọn họ bước ra kiểm tra thì gặp được 2 bố con người da màu. Ông bố tự xưng là George, đứa con gái là Ruth. Bọn họ bảo mình là chủ của ngôi nhà này. Bên ngoài thành phố lúc này đang xảy ra tình trạng mất điện hàng loạt. Giao thông bị nghẽn tắc khiến bọn họ không thể về nhà. George vì thế thương lượng 2 vợ chồng cho mình cùng con gái ở lại đây một đêm. Ông ta sẽ giảm 50% tiền thuê nhà, còn đưa thêm 1.000 đô tiền mặt. Amanda cảm thấy nghi ngờ người đàn ông này. Cô không nghĩ ông ta thật sự là chủ của ngôi nhà, mà chỉ là những kẻ giả mạo muốn đột nhập vào đây để làm gì đó. Ngược lại với Clay, anh ta cho rằng vợ mình chỉ đang nghĩ quá nhiều. Cả hai sau đó đến gặp George và điều tra danh tính ông ta. George bảo rằng mình có 2 ngôi nhà, một nơi cho thuê và một nơi để ở. Vợ anh ta là một nhà buôn bán tranh, hiện tại đã đi công tác xa nên không ở cùng 2 bố con. Amanda yêu cầu George cung cấp chứng minh thư. Tuy nhiên ông ta bảo rằng mình đã để quên không mang theo. Lúc này trên TV bỗng phát tin khẩn cấp. Chính phủ báo động tình trạng nguy hiểm cấp quốc gia. Hiện hệ thống liên lạc cả nước đã bị gián đoạn. Yêu cầu người dân ở yên trong nhà. Nhìn thấy vấn đề nghiêm trọng, 2 vợ chồng không còn cách nào phải cho George cùng con gái ở lại qua đêm. Sáng hôm sau, Amanda đang ngủ thì đứa con gái Rose chạy đến. Cô bé muốn mẹ mau sửa wifi, để mình có thể xem được tập cuối bộ phim yêu thích. Tuy nhiên Amanda có vẻ không quan tâm lắm. Khi vừa mở điện thoại lên xem, cô phát hiện có 4 tin tức mới nhất vừa cập nhật về tình hình nghiêm trọng của quốc gia. Amanda vội đưa cho Clay xem. Tuy nhiên đến lượt anh ta nhìn vào thì những tin tức kia đã biến mất. Không có sóng wifi, điện thoại cũng không liên lạc được. Clay quyết định một mình lái xe vào thị trấn để tìm hiểu tình hình. Trong lúc đó, Rose phát hiện bên ngoài sân có rất nhiều nai. Bọn chúng dường như đang cảm thấy điều gì đó sắp xảy ra. Về phía Clay, trên đường vào thị trấn không thấy bóng người hay một chiếc xe nào. Anh ta đang đi bỗng gặp một người phụ nữ. Bà ta gương mặt hoảng hốt, miệng lẩm bẩm toàn tiếng Tây Ban Nha. Clay không hiểu bà ấy muốn nói gì nên đã lái xe rời đi. Người phụ nữ cố gắng đuổi theo nhưng không kịp. Đi được một đoạn, bỗng Clay phát hiện một chiếc máy bay không người lái. Nó đang rải những mảnh giấy màu đỏ xuống mặt đất. Clay cố gắng quay đầu bỏ chạy, thế nhưng đã bị chiếc máy bay kia đuổi kịp. Về phía 2 anh em Archie và Rose đang tắm ở hồ bơi. Cô bé Rose sau khi nhìn thấy những con hươu, cả ngày hôm đó chỉ toàn nhìn về hướng khu rừng. Cô bé sau đó vì muốn tìm chúng nên đã một mình đi vào rừng. Archie thấy vậy nên cũng đi theo em gái. Cả hai sau đó tìm thấy một căn chòi gỗ giữa rừng. Bên trong có dấu vết chứng tỏ ai đó từng ở đây. Archie phát hiện kế bên là một chiếc cửa sổ. Điều đáng sợ là nó lại hướng thẳng về phía căn biệt thự của bọn họ. Có vẻ như có ai đó đã ở đây và quan sát cả gia đình từ đằng xa. Trong khi đó, George cũng lái xe đến nhà người hàng xóm cách vài dặm để hỏi thăm tình hình. Tuy nhiên khi đến nơi lại không thấy ai. Đồ đạc trong nhà vô cùng lộn xộn. George ra ngoài bãi biển thì nhìn thấy một cảnh tượng kinh hoàng. Rất nhiều xác người nằm ngổn ngang. Cơ thể bọn họ bị dập nát. Gần đó còn có những mảnh vỡ máy bay. Dường như tại đây vừa xảy ra một vụ tai nạn. George chưa kịp hiểu chuyện gì, bỗng từ trên trời một chiếc máy bay xuất hiện, lao đến chỗ anh. George vội vã bỏ chạy vào nhà để lánh nạn. Anh ta sau đó vội về nhà và kể lại chuyện này với Amanda. Bọn họ vô cùng lo lắng chưa biết phải làm tiếp theo.
Bỗng vừa lúc đó, một âm thanh chói tai vang lên khiến tất cả vô cùng đau đầu. Cửa kính nhà cũng bị vỡ. Một lát sau Clay cũng đã về đến. May mắn là không bị thương. Ông ta đưa ra một mảnh giấy màu đỏ, bảo rằng có ai đó đã thả nó xuống khắp đường phố. Trong mảnh giấy là hình một con rắn và những dòng chữ Hồi giáo. Cậu con trai Archie nhận ra mảnh giấy này giống với một video game từng chơi. Nó có nghĩa ngày tàn của nước Mỹ sắp đến. Nghe đến đây hai vợ chồng vô cùng sửng sốt, bèn thu dọn hành lý và đưa cả nhà rời khỏi đó ngay lập tức. George nghi ngờ khủng bố đang tấn công các thành phố lớn, khuyên bọn họ nên ở lại. Thế nhưng Amanda vẫn nhất quyết rời khỏi. Sau khi đi được một đoạn, bọn họ phát hiện cao tốc đã bị chặn bởi vô số những chiếc xe nối tiếp nhau. Đó toàn là những chiếc xe Tesla không người lái. Dường như hệ thống định vị bị hỏng khiến chúng tự động lái khỏi nơi sản xuất. Chưa kịp hiểu chuyện gì, từ đằng xa hàng loạt những chiếc xe khác bất ngờ lao đến. Amanda vội điều khiển xe tránh khỏi chúng. May mắn nhờ hào quang nhân vật chính mà đã thoát chết kịp lúc. Vì không thể quay về thành phố, cả gia đình đành quay lại căn biệt thự ven biển để ở tạm vài ngày. Không có chút thông tin nào được đăng tải. Mọi đường dây liên lạc đều đã bị cắt đứt. Bọn họ không còn cách nào phải ngồi chờ trong vô vọng. Vì quá chán nản nên tối đó, Amanda và George đã cùng nhau uống rượu. Bọn họ còn mở nhạc nghe và khiêu vũ với nhau. Trong khi đó Clay đang ở ngoài sân, bỗng một đàn hồng hạc từ đâu bay xuống và đậu trước mặt anh. Điều kỳ lạ chưa từng xảy ra trước đây. Lúc này âm thanh chói tai lần trước lại vang lên, khiến tất cả mọi người vô cùng đau đầu. Bên ngoài không gian, xung quanh trái đất phát ra một ánh sáng màu cam kỳ lạ. Sáng hôm sau, cậu con trai Archie vừa ngủ dậy, bỗng phát hiện răng của mình có gì đó kỳ lạ. Cậu ta giật mạnh thì nó bất ngờ rơi ra. Nhìn thấy hàm răng của con trai bị rụng gần hết khiến hai vợ chồng hoảng hốt. Bọn họ cho rằng Archie bị bệnh, muốn đưa cậu đến bệnh viện để khám. Tuy nhiên đường cao tốc đã bị chặn nên điều đó là bất khả thi. George nhớ ra gần nhà có một ông hàng xóm tên Gianni. Ông ta thường xuyên mua và dự trữ nhiều thực phẩm để phòng trường hợp khẩn cấp. Có thể ông ta sẽ có thuốc chữa cho căn bệnh của Archie. Lúc này Clay phát hiện đứa con gái Rose không ở trong nhà. Cô bé đã lấy chiếc xe đạp và chạy đi đâu mất. Archie kể về căn chòi gỗ giữa rừng bọn họ thấy hôm trước. Có thể Rose đã một mình đến đó. Amanda bèn một mạch chạy vào rừng tìm cô bé. Trong khi đó, Clay và George đã lái xe đến nhà ông hàng xóm để xin thuốc. Tuy nhiên đổi lại sự kỳ vọng, ông ta tỏ thái độ không hợp tác, còn chĩa súng đe dọa bọn họ. Ông hàng xóm cho rằng nước Mỹ đã rơi vào tình trạng khủng bố. Âm thanh bọn họ nghe được hôm qua là một dạng vũ khí sinh học của kẻ thù. Chúng gây nên những tình trạng xấu. Có thể việc Archie bị gãy răng cũng là do chúng gây nên. George muốn xin một ít thuốc nhưng ông hàng xóm không cho. Cả hai sau đó chĩa súng vào nhau. Clay vội vã chạy đến can ngăn. Sau một lúc cố gắng năn nỉ, ông hàng xóm đã quyết định đưa một ít thuốc cho Clay, đổi lại vài tờ 500 đô. Sau khi nghe ông hàng xóm nói chuyện, George nghi ngờ tất cả những sự kiện từ qua đến giờ đều là do kẻ thù bên ngoài gây nên. Đầu tiên chúng cắt đứt mọi liên lạc và phương tiện truyền thông. Sau đó vô hiệu hóa phương tiện đi lại, khiến người dân lao đao bằng những tờ rơi lại trên đường. Khi thông tin bị tắc nghẽn, người dân sẽ trở nên mất phương hướng. Những cuộc bạo động sẽ dễ dàng xảy ra. Người dân sẽ tấn công lẫn nhau. Cuối cùng là sự sụp đổ toàn quốc gia mà không cần kẻ địch phải ra tay. Trong khi đó, Amanda cùng Ruth đã đi đến căn chòi giữa rừng. Tại đây bọn họ bị vô số những con hươu bao vây. Chúng dường như đang muốn nói điều gì đó. Hai người phụ nữ vì sợ hãi nên đã cố gắng hù dọa, khiến đàn hươu lần lượt chạy đi vào rừng. Cả hai sau đó tiếp tục tìm kiếm cô con gái Rose. Bọn họ phát hiện một căn biệt thự nằm bên kia khu rừng. Chưa kịp đến thì một cảnh tượng hiện ra trước mắt khiến cả hai bàng hoàng. Bên ngoài thành phố, những quả bom bắt đầu nổ, báo hiệu một thảm kịch sắp sửa diễn ra. Về phía căn biệt thự bên kia khu rừng, cũng chính là nơi cô bé Rose ghé qua. Bên trong nhà rộng rãi nhưng không có ai. Cô bé sau khi ăn uống thỏa thích thức ăn trong tủ lạnh, thì tìm thấy một lối đi dẫn xuống tầng hầm. Tại đây có một hầm trú ẩn được xây dựng bí mật. Bên trong có đầy đủ lương thực cho nhiều năm. Trên màn hình hiện ra thông tin về tình hình hiện tại. Nhà Trắng và chính phủ đang bị lực lượng khủng bố tấn công nặng nề. Rose không hề quan tâm mà đi thẳng đến chiếc máy DVD, thích thú mở xem tập cuối bộ phim mình yêu thích. Bộ phim có rất nhiều thông điệp mà đạo diễn gửi gắm, về xã hội con người khi xảy ra chiến tranh thời hiện đại sẽ như thế nào. Tuy nhiên có một điều bất kỳ ai đều chắc chắn, đó là nên chuẩn bị sẵn phim và đầu DVD, phòng trường hợp mất kết nối Internet vẫn có thể xem được bộ phim mình muốn. Thôi đến đây video cũng đã dài. Hẹn gặp lại các bạn trong những bộ phim hay kế tiếp. Nhớ bấm like ủng hộ kênh mình với nhó. Xin chào tạm biệt.